thôi mình dựng rạp đánh trống nổ pháo tới lên đình. Em không mong vàng bạc đeo đỏ cổ, nặng muốn chết chứ có được gì đâu. Chỉ mong anh thương em đến trọn đời, còn đàn cháu đóng như vậy là đủ rồi.
đồng lòng đồng nghĩa phụ thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình không quên đắm tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc gian lông bạc đầu. Bể dâu kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng yên bình. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương trong một mái nhà. Cô bác buôn làng ta hai xa quyến vui cười thiết tha, dọn dàng châu cao tới kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phụ thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng buôn đắm tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà đây mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng yên bình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương trong một mái nhà. Cô bác buôn làng ta hai xa quyến vui cười thiên tha, dọn dàng châu cao tới kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng lông bạc đầu. Mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương trong một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai xa quyến vui cười thiết tha, dọn dàng châu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phụ thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng lông bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng lông bạc đầu. Ngày lên xe hoa em đất na
xinh xinh. Thương anh biết lo tương lai, tơ hồng sẽ nối tình duyên đôi ta. Khi mai khoe sắc đón xuân là ngày hai đứa đến duyên bên qua mai vàng. Mai vàng đón mùa xuân sang, là ngày anh đến rước dâu về làng. Ông tơ sẽ nói duyên mình, duyên tình tươi thắm thắm như chỉ hồng. Chỉ hồng theo phụng theo lông, theo màu áo cưới thấm duyên đôi mình. Ông tơ ông sẽ duyên ta, bà nguyệt mừng dâu rể bắt đầu trong năm. bao năm qua ta thầm mơ ước ngày lên xe hoa. Thương em nấn na xinh xinh, thương anh biết lo tương lai, tơ hồng sẽ nối tình duyên đôi ta. Khi mai khoe sắc đón xuân là ngày hai đứa đến duyên bên. Qua mai vàng, mai vàng đón mùa xuân sang, là ngày anh đến rước dâu về làng. Ông tơ sẽ nói duyên mình, duyên tình tươi thắm thắm như chỉ hồng. Chỉ hồng theo phụng theo lông, theo màu áo cưới thắm duyên đôi mình. Ông tơ ông sẽ duyên ta, chúc mừng dâu rể bắt đầu trong năm. Hai bên đàn gái đàn trai chúc mừng dâu rể bắt đầu trong năm. Hai bên đàn gái đàn trai chúc mừng dâu rể bắt đầu trong. Bao năm qua cứ sống vô tư ngây ngô đang nuôi cuộc đời, giờ thì chờ có anh kề bên ghé vô nói nghe nè anh bằng lòng thì em bước qua. Lòng vòng đường nào tìm về tim anh khó qua. Ngập ngùng thèn thùng làm chi bé ơi, em đừng đi đâu mình ơn. Mình đánh với nhau đi cuộc tình mình giờ ấm no tự do. Ba mẹ em đã kêu tụi mình vui dính ai tiền tao sẽ lo. Ôi quá tuyệt
thành tâm khấn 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 tạ ơn đấng trên đã cho con một cô gái xinh. Vui lên đi vì không có nên lo chi, thế gian bao người giờ đâu mấy khi được cười. Hai ba vô đi khắp thế gian này chơi, anh muốn đi đâu em cũng chiều anh tới đó. Có hai bàn tay trước giờ em chưa nắm ai, anh cũng như tình đầu vì giàu em thương anh quá. Hai ba vô em muốn sống bên cạnh anh, vui hết hôm nay nhạc bập bùng ngày mai vui tiếp. Đón anh về quê sẽ ăn được nhiều món ngon, trái đất không ngân quay tròn thì niềm vui sẽ luôn luôn còn. Ham chơi chỉ cho nó hư thân anh, nơi phải chăng cuộc đời này còn dài mà chưa lấy chồng. Nghe lời em suy nghĩ đi người ơi, xanh xanh trên bầu trời ta hát ca muôn lời. Và hai mâm lễ xin kính trình với họ tập trong nhà gái.
Như vậy hồi nãy thì bên họ đọc nhà trai cũng có trình mâm, nhưng mà họ đọc nhà gái có một số cũng chưa có nghe rõ. Thì tôi cũng xin ta nhắc lại, bên họ đọc của nhà trai thì tổng cộng là 12 mâm, trong đó là 10 mâm quà và 2 mâm lễ để xin cái lễ rước dâu. Em là dâu tháo thật dễ thương, anh là chú rể hiền lương. Tình trâu duyên cao dẫn dương muôn đời mình mãi không rời. Cha mẹ của cháu Trang Đài thì tiến hành bước vào cái bàn từ đường quá cố để làm lễ thượng hương và thượng tặng cho hai cháu tiến hành làm lễ từ đường quá cố. Cầu che kia mời anh bước qua, ta sẽ chung một nhà đợi ngày ta kết duyên thôi. Trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm, có hai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm. Sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Thời khắc đôi ta xanh duyên vợ chồng, hứa trăm năm ta nhìn hôm nay là ngày 19 tháng 7 năm Nhâm Dần, ngày 21 tháng 6 năm Nhâm Dần. Cháu Nguyễn Trang Đài và có sống viên cùng cháu Đào Duy Hạn cung đỉnh của quyền của tổ ông bà quá cố đồng lai tại vị chứng minh gia hộ cho hai cháu được trăm năm hạnh phúc. Hai cháu cúi đầu để tưởng niệm ông bà quá cố. Hai cháu cúi đầu thì cái phần mà tưởng niệm có ông nội và bà ngoại thì trước tiên chú mời chú rể phụ rót rượu. Hai cháu Trang Đài và cháu Duy Hạt mời ông nội bà nội của cháu Trang Đài dùng một ly rượu để chúc mừng cho đôi vui được trăm năm hạnh phúc và sau này được hưởng cái lộc của ông nội bà nội và hai cháu được giàu sang phú quý, sinh con hiền đẻ con ngoan. Rồi bây giờ cái phần này hai cháu làm lễ ông bà nội xong.
và bà dì, người thầy bà ngoại bà dì và một ly rượu để chúc mừng cho đôi vui nguyên được tâm năng hạnh phúc. Rồi nhìn máy con các bạn ơi, nhìn nhận nhìn máy con nha, nhìn hai tay con, nhìn hai tay con. Dạ. Thì cái phần hai cháu đã tiến hành lập lễ ông ngoại, ông nội, bà nội và bà ngoại đã xong. Tôi cũng xin trân trọng kính mời ông bà cô bác, cậu mợ dì dượng của cháu nhân tài của gia rượu để chúc mừng để tôi vui trong năm hạnh phúc. Và cái rồi dính dính hai cô nha, tôi lên cô dâu rồi chúc mừng cho tôi trong năm hạnh phúc, quà cho cháu ơi, cháu trang đài nè. Ông dưỡng hồi bé bước vô để uống ly rượu đi chúc mừng bà gì bà gì tám dưỡng tám rồi bà gì tám dưỡng rồi ông dưỡng tám bà gì tám uống ly rượu chúc mừng cho tôi vui trăm năm hạnh phúc chúng nhân đó nè vô ngồi ông sanh thành dưỡng dục của cha mẹ nuôi con từ tám bé đến nay là được trưởng thành. Thì cái tâm sanh thành dưỡng dục này đó nó cũng như là núi Thái Sơn cũng như biển rộng sông dài không thể nào chúng ta cải hóa được. Rồi hai cháu mời cha mẹ dùng một ly rượu để chúc mừng cho hai con được. Thì tôi cũng xin thông báo cho họ tộc của nhà trai cho cháu nhà này là một cây vàng 24 và một cây vàng 18 và đồng thời là một cái chiếc xe. Đối với câu chuyện cả đời của một người cũng vậy, không thể thiếu được cây cầu cao. Người xưa cho rằng cây cao có thân tròn, chắc, đứng thẳng là biểu tượng của người con trai, còn lá cầu hình tam giác bầu bỉnh xòe ngang trên mặt đất là biểu tượng của người con gái. Dây cầu leo quấn quýt quanh thân cao cũng là biểu tượng cho tình yêu bền chặt. Cầu cao ăn với một chút vôi thì tạo được một màu đỏ hồng như màu son, màu đỏ biểu tượng cho sự chung thủy. Trong dân gian vẫn truyền khẩu với nhau, miếng cầu ăn kết làm đôi, lá cầu là vợ, con.
rau tươi là dầu. Dầu xanh, cao gắn, chay hồng, vôi pha với nghĩa, thuốc nồng với duyên. Với người con gái, cầu cau được xem là biểu tượng của sự tiếp đón danh giá, để họ tự hào suốt đời. Chương trình lễ bái đường trước thì xin mời quý khách của họ nhà gái sang họ nhà trai chúng tôi để dùng một bữa cơm thân mật. Xin kính mời họ Tộc và tất cả bên họ nhà gái. Ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xin như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Không có điểm dừng, bao phiền lo cứ thế trào dâng. Ngoài
Nhưng người ta dành nhau không thấy mệt, bao dèm pha không thấy phiền, thôi thì vì ta tránh xa. Ôi cuộc sống mệt quá trời, ta gạt tất cả đi, đi tìm cho mình yên bình sau thời gian ngủ mê. Ta cùng đi về nơi đồng quê cuộc sống há hê. Cuộc sống thần tiên một túp lều tranh và hai trái tim vàng. Lên xe đi em ơi, ta tìm về nơi xa xôi, nơi bình yên mình có đôi, an nhàn sống cả cuộc đời. Tâm ta luôn thanh cao, không ganh đua nơi ồn ào. Tâm lặng như dòng nước yên, quên lời xanh quên muộn phiền. Tình ta luôn không xa khi mà ta chung một nhà. Yêu đậm do ngày tháng qua, túp lều tranh cùng muôn hoa. Trọn đời một
chị ba, cô tư ăn sáo hai nhà. Đầu năm vui đám cưới, xuân về nhà nhà yên vui. Trai đưa sang kiều vàng dù che cô dâu, ôi xôn xao sớm làng ta hát vàng khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mới dài lâu dấu bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi, họ hàng về đây chung vui, đôi tân lang duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn đời. Trình lễ thì trước tiên cho hai cháu tiến hành làm lễ từ đường quá cố, từ đường hiện tại, rồi hai cháu rồi ra mắt quý vị quan khách, và trong đó lời cảm tạ của gia đình trong buổi lễ tân hôn hôm nay. Thì bây giờ đi vào chương trình cái buổi lễ tân hôn hôm nay, thì bây giờ trước tiên cho hai cháu là làm cái lễ dân hương. Mời chú lễ phụ có cụ hàng từ đường ở phố để cho hai cháu tiến hành làm lễ thờ ăn. Hai vô sáng bằng thờ lắm nè. Rồi bây giờ sáng ba sáng để có thể tập cái gì cái em thôi. Ông bà Vũ Huyền Tất Tổ quá cố cũng từ bi gia hộ có hai cháu được trăm năm hạnh phúc, sau này sanh con hiền đẻ con ngoan và giàu sanh phú quý. Lần thứ nhất, lần thứ hai, lần thứ ba và lần thứ tư. Bàn từ hiện tại thì cũng gồm có là ông ngoại bà nội cùng chú bác cô dì dượng cậu mợ và của cháu hạt tới. Cũng bây giờ thời gian của mình á cũng chưa có ngán tí, thì cả hai cháu cúi đầu chào chung, rồi sau đó để hai cháu mời ngủ từng thành phần. Thì cái phần chào chung xong, tôi mời chú lễ cổ ở còn lại uống ly rượu với chú mừng cho đôi cho con mừng trăm năm hạnh phúc. Rồi bà uống cả ly luôn ở với chú mừng cho cháu nè. Thầy gì cậu ngủ ông ngoại có bà ngoại hả? Bà ngoại đó, bà ngoại với bà nội rồi. Rồi hai cháu cúi đầu chào. Rồi ông ngoại bà ngoại uống ly rượu. Rồi cũng ly uống luôn à. Cháu hạ dù một ly rượu để chúc mừng cho đôi tân hôn được trăm năm hạnh phúc. Cháu mời bà dù ly rượu. Cái dùng một ly rượu để chúc mừng cho chú Sáu. Rồi mày là cô Út chú Sáu. Dạ đang ngồi. Cố luôn đi anh. Cố chú Sáu. Cố đi ngủ để chúc mừng cho hai cháu trăm năm hạnh phúc. Dạ.
Mày là cô năm dự năm nay. Rồi uống luôn cô dự năm. Rượu để chúc mừng lôi cho cô trăm năm hạnh phúc. Được không? Dạ. Cái đó quý chào rộng hả? Rồi cũng liếu luôn còn đâu. Rồi uống luôn để chúc mừng cháu. Hai dòng bài đi làm hết. Dùng ngay rổ để chúc mừng cho hai cháu trăm năm hạnh phúc. Hai cháu trong năm hạnh phúc. Ông bà cô bác anh chị em đã xong. Giờ tôi mời cha mẹ bỏ cháu hạ ước ra phía trước ngồi để cho hai cháu tiến hành làm lễ. Cũng là nuôi dưỡng sanh thành dưỡng dục lớn lên được trưởng thành. Hai là lập đề gia đất. Thì hai con cúi đầu chào cha mẹ để tình tám con sanh thành dưỡng dục. Và cha mẹ của hai cháu uống ly rượu với chúc mừng cho ôn lâm hôn được ba năm hạnh phúc. Hai cháu cúi đầu chào cha mẹ. Đúng rồi. Có hai cháu mẹ đã xong. Thầy là hai cháu bước ra phía trước để làm lễ ra mắt quý vị quan khách. Ông bà Tào Di Hưởng và bà Nguyễn Thị Kiều ấp 2 xã Tân Lộc, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau có kết nghĩa thân gia với ông bà là Nguyễn Văn Kiệt và Lê Phước Phượng ấp 4 xã Thái Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau. Hai người kết nghĩa thân gia với nhau hai cháu Tào Di Hạt và Nguyễn Thị Trang Đài. Hai cháu này đã được thông qua một quá trình lựa chọn với nhau. Hai cháu đồng ý thương yêu với nhau và kết tóc xe duyên cho ông tên hòa quyện giữa hai họ. Hai gia đình đã thống nhất với nhau cho đến hôm nay là đi đến buổi lễ tân hôn hôm nay. Hôm nay là ngày 19 tháng 7 năm 2022 và ngày 21 tháng 6 năm Nhâm Dần. Cháu Đào Di Hạt có sánh duyên cùng bà Nguyễn Thị Trang Đài cho hai cháu ra mắt tất cả quý vị quan khách. Hai cháu cúi đầu chào.
quê thân mình, sương mưa nắng phủ mình, đường quê nắng lên xuyên qua khe lá. Anh ở đâu thành xa hoa, nếu anh không thích thì về nơi đây có em tấm lòng sáng son. Thương em thân liễu ngọc là mẹ cha chưa gặp. Thưa má, thưa ba.
đời sẽ không nhọc nhằn. Nhờ chung tình yêu trước sau, nhau nghe ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có gì đâu, chỉ mong ta sẽ đâu nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng mang. Vì một nhà vui lắm em ơi, một cấp lều trên có rất yêu nhau. Thưa má thưa ba, cùng với cô dâu Trang Đài trong bữa tiệc tối đêm nay. Lời nói đầu tiên cho phép tôi xin được thay mặt cho gia đình đỡ lời cho cô dâu chú ghệ, và đặc biệt cho phép tôi xin được thay mặt cho những em làm trong ban nhạc Thành Thức cùng với những cô chú anh chị làm trong nhóm nấu Hòa Tấn xin gửi đến toàn thể quý vị lời cảm ơn chân thành, lời chúc sức khỏe và một lời chào nồng nhiệt nhất. Và ngày hôm nay là ngày vui trọng đại của hai gia đình, là ngày hạnh phúc trăm năm của con trẻ. Cho phép tôi xin được trân trọng giới thiệu chủ hôn từ họ nhà trai là ông Đào Chí Hường và bà Nguyễn Thị Kiều ở ấp 2 xã Tân Lộc, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau, là song thân của chú ghệ Đào Chí Hạc. Họ nhà trai chú cùng mừng và hết sức là vinh hạnh khi đứng chung thiệp hồng với họ nhà gái. Và chủ hôn của họ nhà gái đó là ông Nguyễn Văn Kiệt và bà Lê Bích Phượng ở ấp 4 xã Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau, là song thân của cô dâu Nguyễn Thị Trang Đài. Hôn lễ được cử hành tại tư gia bằng tộc của chúng tôi, được diễn ra vào lúc 7 giờ ngày 19 tháng 7 năm 2022 và nhằm ngày 21 tháng 6 năm Nhâm Dần. Và quý vị khách quý kính mến, hôm nay gọi là một ngày vui trọng đại của chúng tôi. Chúng tôi vui vì được nhìn thấy hai con có được khôn lớn trưởng thành. Một ngày hạnh phúc số bờ là chúng tôi được nhìn thấy hai con thật sự đã thành gia lập thất. Nhưng niềm vui đó và niềm hạnh phúc ấy chúng tôi càng được nhân lên gấp bội. Để chúng tôi được chào đón sự mặt đông đủ toàn thể của chú anh chị gần xa về đây chung vui cùng với gia đình chúng tôi, chung tiệc với gia đình và gửi lời chúc phúc cho cô dâu và chú ghệ trong ngày vui trọng đại. Cho phép tôi sẽ được thay mặt cho gia đình cảm ơn tấm chân tình toàn thể cô chú anh chị. Chúc tất cả chúng ta luôn luôn được dồi dào sức khỏe và chung tiệc ngon miệng với chúng tôi trong cái tiệc tối đêm nay. Cho dù trao nhận kim cương cũng không bằng thấy mặt ngay bây giờ. Và bây giờ xin mời toàn thể quý vị cùng nhau hướng mắt về sân khấu để chào đón chú ghệ Duy Hạc cùng với cô dâu Trang Đài. Vâng, xin mời đồng viên ương.
thành mai trúc mã, đôi trai tài gái xếp duy hạt và trang đầy đang hiện tiền tại nơi đây để tỏ lòng thành kính đến những người làm cha làm mẹ, gửi lời tri ân đến ông bà cô bác gần xa và đặc biệt gửi lời cảm ơn vô cùng sâu sắc đến tất cả cô chú anh chị đã không ngại đường xá xa xôi dành chút thời gian vàng ngọc về đây để chung vui và chúc phúc cho con trong ngày vui trọng đại. Cho phép tôi xin được thay mặt cho duy hạt đỡ lời cho trang đài gửi đến toàn thể hai thân tộc, toàn thể ông bà cô bác và bạn đồ nam thanh nữ tú bốn câu thành ngữ, đó chính là lời ngựa sắc son của đông hương trong ngày vui trọng đại của buổi tiệc tối hôm nay. Vâng, lại nguyện cầu cho tổ tông chứng giảm ngày hôm nay hay con nên nghĩa phu thi dẫu cho vật đội sao dời nguyện làm gạn gỡ sáng người tổ tông. Đó là lời hứa sắc son của cô dâu và chú rể trong một vinh quang và hạnh phúc của chúng tôi. Và quý vị ơi, để tỏ lòng thành kính, để tỏ lời tình yêu thương mật ngọt nhất dành cho hai con của mình và đồng thời gửi lời cảm ơn đến toàn thể cô chú anh chị gần xa đã đến đây chung tiệc và chúc mừng cho gia đình chúng tôi trong ngày vui trọng đại và đồng thời để cho cô dâu và chú rể kính dâng lên đấng sinh thành của mình những chung cụ hiểu được gọi là chạy hiểu cho trai mẹ trong ngày vui trọng đại. Không để cô chú chờ lâu hơn nữa và cho phép tôi sẽ được trân trọng và kính mời mẹ của chú rể Duy Hạt là bà Nguyễn Thị Kiều trở về sân khấu cùng với hai con của mình. Vâng, xin được trân trọng kính mời quý bà. Gia đình nhỏ của chúng tôi nhân hạnh phúc vô cùng to lớn. Và quý vị ơi, và cũng trong giờ phút thiêng liêng này đây, cô dâu chú rể đang kính cẩn nghiêng mình khi nhớ lại công lao trời biển của những người làm cha làm mẹ đã tạo thần sữa bơm để nuôi con khôn lớn, hy sinh tấm thân gầy để che chở đàn con và đồng thời để bảo hiểm cho đấng sinh thành của mình trong ngày vui trọng đại có hai chung cụ hiểu để dâng cho cha mẹ của mình trong buổi tiệc tối đêm nay. Cho phép tôi xin mời cô dâu, xin mời chú rể di chuyển rốt hồng của mình nơi mà chúng tôi đã đặt sẵn tháp rượu thiên ngương để rốt đầy tháp rượu thiên ngương có hai chung cụ hiểu kính dâng đến đấng sinh thành của mình. Từ khi quen em phút ban đầu, cuộc sống anh khác xưa nhiều lắm. Cho anh cảm nhận tình yêu lớn lên đổi thay từng ngày. Anh biết quý trọng từng giây phút khi có em bên cạnh. Tìm được em là điều vô giá nhất trong anh hằng mong. Ở bên em bao muôn phiền, lo lắng trong anh tan biến hết. Chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Giờ đây con lớn khôn rồi, công lao cha mẹ có ngàn đời gắt ghi. Và xin mời cô dâu chú rể cùng dâng cho mẹ mình một chung rượu hiệu. Và xin mời quý vị đang ở bàn tiệc à, những ai đang cầm chung rượu, chung nước, chung bia à, cùng dơ thật cao được không quý vị? Tôi đếm 1, 2, 3, tất cả chúng ta cùng hô vô thật lớn được không ạ? Nào xin mời 1, 2, 3. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi trong năm kế. Trân trọng cảm ơn rất là nhiều sự hướng nhiệt tình của tất cả cô chú anh chị. Xin được trân trọng cảm ơn mẹ của chú rể cô dâu rất là nhiều. Xin mời chị trở về bàn tiệc của gia đình để tiếp tục tiếp đãi bà con cô bác của mình. Vâng, xin mời. Cùng nhau thực hiện nghi thức uống rượu ra môi cho quý vị ơi. Tơ hồng thì thấm được từ đây. Hôm nay là ngày cưới, xin vỗ tay chúc mừng. Ở bên em bao muôn phiền, lo lắng trong anh tan biến hết. Chỉ còn anh cưới được nàng, anh đi mua gạch bát tràng về xây, xây dọc rồi lại xây ngang và xây hồ bán nguyệt cho nàng giữa chân. Và sau khi mà trang đài nghe anh Hạt mình nói những lời giống như gót mật vào tai, thì trang đài mới đáp rằng là anh Hạt
tình ta thì đẹp tựa trăng tròn, cuộc tình em tháng tháng năm năm vẫn tròn. Quý vị biết không ạ, hình ảnh ánh trăng tròn đó chính là cặp bánh thiên ương, đó là ngôi nhà hạnh phúc, và đồng thời đó là cặp bánh phù thê cho ngày vui trọng đại ngày hôm nay. Cho phép tôi xin mời cô dâu chú rể di chuyển rốt hồng của mình trở về cặp bánh phù thê và đại diện cho ngôi nhà hạnh phúc. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời ai, cho anh cuộc sống mới đầy ắp tiếng cười rộn vàng, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hết ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là và cho phép tôi xin mời cô dâu nhận một chiếc cần câu hạnh phúc đi ạ. À. Chú rể cũng vậy ạ, nhận một chiếc cần câu hạnh phúc. Cả hai nhận từ ngôi nhà phía dưới của mình một mật ngọt, trao cho nhau mật ngọt đỏ để thấm đặt tình trạng vợ chồng sẵn sàng kết nối yêu thương và xây dựng mái ấm gia đình viên mãn. Và chúng tôi xin mời đôi vợ ta đứng chính giữa sân khấu ngày hôm nay trên bục vinh quang và hạnh phúc của gia đình, và đồng thời có sự chứng kiến của toàn thể ông bà cô bác. Chúng tôi muốn tình yêu của chú rể dành cho cô dâu là một tình yêu đích thực, tình yêu có thật, một tình yêu viên mãn bằng một hành động vô cùng đáng yêu và đầy hạnh phúc quý vị. Đó chính là đôi môi của chú rể Chi Hạc sẽ đặt lên đôi môi của cô dâu Trang Đại. Cả hai sẽ dành cho nhau một nụ hôn thật là nồng chảy trước sự chứng kiến của ông bà cô bác của mình. Chúng ta vỗ tay thật to, thật lâu, thật dài được không ạ? Để cho cả hai trao nhau một nụ hôn thật là nồng chảy trong ngày vui trọng đại ngày hôm nay. Nào xin mời quý vị. 1, 2, 3. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hay ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, vâng. Chào một nửa chúng tôi sẽ được thay mặt cho cô dâu và đỡ lời cho chú rể cảm ơn tấm chân tình của toàn thể quý vị. Chúc tất cả chúng ta luôn luôn được dồi dào sức khỏe và trùng tiền ngon miệng với chúng tôi trong buổi tiệc chiều ngày hôm nay. Và một lần nữa xin mời quý vị dành cho Đông Hương một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt được không ạ? Thôi lên kiều quá với anh, đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Còn ông từ làng bên đã kết hôn kìa, em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện cầu cao, một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh, đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh, đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em
cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng về. Trên con gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá giới anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Hòa mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Tiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, một hai ba vô hết ly. Kiểu dạng người